Xin kính chào quý vị và các bạn. Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với Tài chính quốc tế cuối tuần, số 52, số chào xuân Nhâm Dần 2022. Thưa ông Trần Khắc Minh, trong tuần vừa qua thị trường tài chính thế giới đã diễn biến khá sôi động. Vậy thì ông có tóm tắt như thế nào về những biến động vừa qua? Vâng, trong tuần vừa qua thì chúng ta được chứng kiến thị trường tài chính quốc tế khá sôi động do ảnh hưởng của một số tin tức kinh tế khá quan trọng. Đầu tiên thì chúng ta thấy rằng là chỉ số non-farm payroll kỳ tháng 1 của Mỹ tốt, vượt dự tính khoảng 4 lần, hơn 4 lần. Và do vậy nó ảnh hưởng khá lớn đến một số thị trường. Ví dụ như là thị trường chứng khoán, các chỉ số chứng khoán chính của Mỹ như S&P 500, Dow Jones 30, Nasdaq 100 đều bật tăng trở lại và đang dao động gần sát với cả, đặc biệt là S&P 500 và Dow Jones 30 thì đã tiến khá gần với cả đường trung bình 200 ngày của nó. Duy chỉ có chỉ số chứng khoán trung bình và nhỏ của Mỹ thì vẫn đang dao động ở mức thấp nhất so với tháng 2 năm 2021. Thị trường trái phiếu thì bị bán tháo và lợi suất trái phiếu cũng tăng vọt 15 đến 17 điểm phần trăm. Nó dẫn đến vấn đề là thị trường đang suy đoán trong kỳ họp tháng 3 của Ủy ban thị trường mở và Fed có thể sẽ công bố tăng lãi suất 0,5%. Mức tăng lãi suất 0,5% vào tháng 3 2022 đã được pricing vào thị trường khoảng 45% và 40% pricing rằng trong năm nay, tức là năm 2022, Fed có thể tăng lãi suất tới 6 lần. Và một tin cũng khá quan trọng ra vào giữa tuần, đó là Ngân hàng Trung ương Vương quốc Anh BOE quyết định tăng lãi suất 0,5%. Đây là kỳ tăng lãi suất mạnh nhất tính từ năm 1997 của Vương quốc Anh. Nó cũng làm cho đồng bảng Anh tăng vọt. Ngay trong ngày hôm đó, sau khi BOE tuyên bố tăng lãi suất thì ECB mặc dù vẫn giữ nguyên mức lãi suất hiện tại nhưng đã ám chỉ rằng rất có thể là trong năm nay ECB cũng sẽ kết thúc QE và tăng lãi suất. Thị trường suy đoán ECB có thể tăng 2 kỳ lãi suất từ 0,1 cho đến 0,2% vào cuối tháng 6 và tháng 9. Tuy nhiên đây mới chỉ là suy đoán thôi. Nó cũng ảnh hưởng đến khá lớn đến thị trường tiền tệ. Và chúng ta thấy rằng là chỉ số DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ trong cả tuần thì đã đi xuống khá sâu, và đây là một trong những tuần tồi tệ nhất của chỉ số đồng đô la Mỹ kể từ tháng 11 năm 2020, khi mà nó xóa sạch các mức tăng đột biến sau kỳ họp FOMC tuần trước và thậm chí là sâu hơn. Thị trường crypto, tiền mã hóa đã có một tuần bùng nổ khá mạnh, hay còn gọi là bounce back. Đây là một tuần hồi phục mạnh của các đồng tiền mã hóa chính, đặc biệt là Bitcoin và Ethereum, dưới sự dẫn dắt của Ethereum. Và Ethereum thì đã vượt qua mức
vượt trở lại mức 3.000 đô la Mỹ một Ether, và Bitcoin thì đã vượt qua trở lại mức 41.000 đô la Mỹ một bit. Đó là một tuần khá sôi động của thị trường tiền mã hóa. Chúng ta thấy một thị trường khá quan trọng nữa, đó là thị trường hàng hóa. Thị trường hàng hóa thì cũng tăng trưởng khá mạnh mẽ, đặc biệt là dầu thô chuẩn WTI và đồng. Riêng dầu thô trong tuần đã có lúc lên cao nhất là 93.13 đô la Mỹ một thùng, trước khi điều chỉnh nhẹ xuống xấp xỉ 91 đô la Mỹ một thùng. Vàng thì dao động cũng khá mạnh, và hiện tại thì đóng cửa ở trên mức 1.800 đô la Mỹ một ounce. Và cuối cùng thì chúng ta thấy rằng một lo ngại đang ngày càng lớn dần, đó là lạm phát bình quân toàn cầu có thể sẽ vượt 6% trong năm 2022. Và như vậy phải chăng là kinh tế toàn thế giới bắt đầu đi vào mức lạm phát suy thoái, hay gọi là lạm phát trì trệ, stagflation. Đó là những tin mà trong tuần qua chúng ta thấy rằng là có ảnh hưởng lớn đến thị trường tài chính quốc tế. Tuần vừa qua chúng ta có thể thấy rằng dầu thô ký hiệu là WTI đã chạm vùng 92 đô một thùng như ông đã dự đoán trước đó. Ngoài ra cryptocurrency cũng phục hồi đáng kể. Vậy thì ông có nhận xét như thế nào trong ngắn hạn về những thị trường mà chúng ta thường hay theo dõi như là Euro USD, Yên Nhật USD, thị trường hàng hóa, vàng, dầu thô và thị trường cryptocurrency ạ? Vâng, trước khi đánh giá về dầu thô, vàng cũng như là crypto thì chúng ta đánh giá đầu tiên về chỉ số DXY, chỉ số sức mạnh đồng đô la Mỹ. Trong ngắn hạn, DXY có thể tăng trưởng trở lại, có thể là sẽ retest lại khu vực 95.79 cho đến 96 hoặc cao hơn một chút. Tuy nhiên, vài tuần tiếp theo rất có thể sau khi mà tin sẽ tăng lãi suất bao nhiêu phần trăm là cụ thể được công bố thì đồng đô la Mỹ sẽ suy yếu. Cặp euro đô la Mỹ, chúng ta thấy trong tuần vừa qua euro đô la Mỹ đã test lại mức 1.1483 và lùi xuống. Như vậy đánh giá trong trường hợp cặp tiền này break out hẳn mức 1.1483 và củng cố trên mức này thì cặp tiền này sẽ tiến về khu vực 1.16 cho đến 1.1715 hoặc cao hơn. Ngược lại, nếu cặp tiền này không giữ vững ở trên mức 1.1483 và hiện nay thì đang ở dưới, cho nên là nếu điều chỉnh tiếp tục ở dưới mức này thì cặp tiền này có thể lùi xuống khu vực 1.1316 hoặc là sẽ retest lại mức 1.1120. Cặp tiền quan trọng thứ hai, đô la Mỹ Yên Nhật, thì vẫn như các đánh giá trước đây. Cặp tiền này nếu vẫn tiếp tục củng cố trên mức 112.52 thì nó vẫn có khả năng tăng trưởng lên khu vực 116.5 cho đến 118. Ngược lại, nếu mức 112.52 không được giữ vững và bị xuyên thủng thì mọi củng cố của nó ở dưới mức này có thể làm cho cặp tiền này lùi về khu vực 110.8 cho đến 109.2. XAU
trên USD hay còn gọi là vàng chỉ số. Thì chúng ta thấy rằng trong tuần vừa qua vàng dao động không rõ hướng. Tất nhiên là cũng tính từ đầu tuần đến cuối tuần thì cuối tuần vẫn đóng cửa cao hơn đầu tuần. Và như vậy cũng có thể là đánh giá là vàng tăng trưởng chậm. Trong trường hợp mức 1.803 đô la Mỹ một ounce không giữ vững và bị xuyên thủng, đồng thời mọi điều chỉnh của nó dưới mức này, thì XAU có thể lùi về khu vực 1.780 cho đến 1.753 đô la Mỹ một ounce. Ngược lại, nếu vượt hẳn qua mức 1.808 đô la Mỹ một ounce, mọi tích lũy của XAU ở trên mức này thì nó lại tăng trưởng trở lại ở khu vực 1.832, 1.835 đô la Mỹ một ounce hoặc cao hơn. Dầu thô chuẩn WTI thì trong trường hợp breakout lên trên mức 93.13 đô la Mỹ một thùng và củng cố ở trên mức này thì dầu thô vẫn có thể tăng trưởng tiếp lên khu vực 94 hoặc 95.32. Ngược lại, mọi điều chỉnh của dầu thô ở dưới mức 93.13 thì có thể sẽ điều chỉnh sâu hơn về mức 90.8 cho đến 87.9. Đây là khu vực chúng ta cần lưu ý nếu như mà dầu thô điều chỉnh về đó. Cuối cùng, thị trường tiền mã hóa thông qua chỉ số Crypto Major Index thì chúng ta thấy rằng là chỉ số này có xu hướng tăng trưởng hay còn gọi là hồi phục để có thể retest lại đường trung bình 200 ngày của nó ở xấp xỉ khu vực 206 trên 220. Ngược lại, nếu không thể vượt qua được 220 thì chỉ số này lại có xu hướng đi xuống khu vực 139 cho đến 137 để test lại đáy. Đó là chỉ số chung của thị trường tiền mã hóa. Nó cũng ảnh hưởng lớn bởi Bitcoin, Ethereum và một số đồng tiền lớn khác chúng ta cần chú ý theo dõi. Chúng ta bắt đầu bước vào năm Nhâm Dần theo lịch mặt trăng của nhiều quốc gia phương Đông. Vậy thì theo thông lệ, ông có thể cho các quý khán giả biết những dự báo của mình trong năm Nhâm Dần 2022 hay không ạ? Vâng, theo thông lệ thì đầu năm Nhâm Dần tôi có một số dự báo về nền kinh tế quốc tế trong năm như sau. Chúng ta đã biết là trong năm 2021 thế giới vẫn bị ảnh hưởng rất nặng nề bởi dịch Covid lan rộng. Nó làm cho nền kinh tế toàn cầu phát triển không đồng đều. Ở các nước có mức độ tiêm vaccine cao, đặc biệt là Mỹ, thì mặc dù là thiệt hại về người vẫn lớn nhưng nền kinh tế phục hồi rất mạnh, rất khả quan. Ngược lại, ở một số nước nghèo, thậm chí có những nước mà mức tiêm vaccine mũi 1 hiện tại vẫn đang ở dưới 4% dân số, thì nền kinh tế bị ảnh hưởng rất mạnh. Và trong năm 2022 thì chúng ta đang đối diện với một số vấn đề lớn. Thứ nhất là lạm phát có thể gia tăng trên toàn cầu. Lạm phát này có thể là lạm phát đinh đốn, tức là mức tăng lạm phát cao nhưng làm
trì trệ mức phát triển kinh tế, hay còn gọi là stagflation. Và chúng ta có thể tính rằng mức lạm phát bình quân trong năm 2022 trên toàn cầu có thể là vượt 6%. Và như vậy thì sẽ là mức lạm phát khá cao, thậm chí là lâu lắm rồi mới có mức lạm phát bình quân lớn như thế. Tiếp theo đó là việc chuỗi cung ứng bị đứt gãy cũng như là hỗn loạn có lẽ sẽ không chấm dứt trong năm nay, và có lẽ là hy vọng rằng sớm nhất là năm 2023 thì chuỗi cung ứng toàn cầu sẽ được tái cấu trúc lại được khoảng 80% so với mức trước khi dịch Covid bùng nổ. Thứ ba, xung đột địa chính trị và địa kinh tế. Xung đột địa chính trị như căng thẳng giữa các cường quốc Mỹ, Trung Quốc, Nga, Trung Quốc, Nhật, Đài Loan, Trung Quốc, Mỹ, Triều Tiên, Hàn Quốc, Nhật, Nga, Ukraine, rồi EU, Mỹ, xung đột ở khu vực Trung Đông và vùng vịnh như Syria, cũng thậm chí có thể sẽ có những cuộc xung đột tiềm ẩn khác ở khu vực khác trên thế giới, có thể sẽ ảnh hưởng lớn đến các chính sách kinh tế, ví dụ như là cấm vận, tái cấu trúc chuỗi cung ứng, dịch chuyển dòng vốn đầu tư từ nước này sang nước khác, từ khu vực này sang khu vực khác. Về xung đột địa kinh tế thì chúng ta thấy rằng là cuộc chiến thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc vẫn căng thẳng, và hiện tại thì Mỹ vẫn tiếp tục cấm vận một loạt các công ty của Trung Quốc, thậm chí là đưa vào danh sách đen cả cá nhân. Như vậy dấu hiệu cho thấy rằng là trong năm 2022 có thể xung đột kinh tế giữa Mỹ và Trung Quốc lại bùng phát, và nó sẽ ảnh hưởng không nhỏ đến tài chính quốc tế. Sau đó thì là xung đột kinh tế giữa Nga, Liên minh châu Âu thông qua đường ống dẫn khí Nord Stream 2, và hy vọng rằng là cuộc xung đột này có thể tháo gỡ sớm để cho kinh tế của châu Âu đỡ chao đảo. Đó là hy vọng thôi, chứ còn cũng tùy thuộc vào tính toán chính trị của các nhà lãnh đạo quốc gia Liên minh châu Âu cũng như là Nga. Và liên quan cuộc xung đột này có thể là Mỹ và Trung Quốc. Nó là vấn đề thứ tư. Vấn đề thứ năm thì chúng ta cần theo dõi kinh tế Mỹ với các tiêu đề chính, đó là dịch Covid tại Mỹ có thể sẽ được kiềm chế vào cuối năm nay. Lạm phát thì chắc chắn không phải là tạm thời như Fed, Cục Dự trữ Liên bang đã nói, và rất có thể với chính sách tiền tệ ngày càng hawkish của Fed thì lạm phát ở Mỹ có thể là sẽ được kiềm chế vào khoảng cuối năm 2024 sang đến năm 2025. Lực lượng lao động ở Mỹ giảm sút do nhiều lý do. Lý do dịch bệnh, lý do chưa muốn đi làm, nó làm khó khăn đến các doanh nghiệp vừa và nhỏ của Mỹ. Và chúng ta cần lưu ý đến các gói hỗ trợ chính sách từ Tổng thống Biden, tức là từ chính phủ Mỹ, để hỗ trợ kinh tế, có thể đã ký và có thể sắp ký.
Thứ năm, chúng ta cũng cần quan tâm đến bất ổn kinh tế tại Trung Quốc, quốc gia có nền kinh tế lớn thứ nhì thế giới sau Mỹ. Thì chúng ta thấy rằng là có một số vấn đề. Mức độ tăng trưởng năm 2021 thì vẫn khá cao, nhưng mà sụt giảm theo từng quý. Và như vậy đang có dấu hiệu chậm lại. Khu vực bất động sản chiếm khoảng 30% GDP thì đang trong tình trạng một loạt các công ty lớn có khả năng là vỡ nợ, đe dọa đến sự ổn định của hệ thống ngân hàng và cả nền kinh tế của Trung Quốc. Thứ ba là cuộc khủng hoảng năng lượng, thiếu điện nghiêm trọng dẫn đến ảnh hưởng lớn đến sản xuất của các doanh nghiệp bị mất điện. Thứ tư là việc theo đuổi chính sách Zero Covid cực đoan của Trung Quốc và nó ảnh hưởng lớn đến chuỗi cung ứng trong và ngoài nước. Thứ năm là việc thực hiện chính sách thịnh vượng chung của Đảng Cộng sản Trung Quốc cũng có thể gây ảnh hưởng lớn đến các doanh nghiệp, đặc biệt là các doanh nghiệp lớn về công nghệ của Trung Quốc. Tất nhiên là có nhiều chính sách khác nữa, chúng ta cũng cần theo dõi cẩn thận. Thứ sáu là tôi dự đoán thị trường chứng khoán có thể điều chỉnh rất mạnh, đặc biệt là thị trường chứng khoán Mỹ và một số thị trường chứng khoán khác. Ước tính trong năm 2022 thì thị trường chứng khoán Mỹ có thể điều chỉnh 20% hoặc hơn 20%. Cuối cùng thì tôi dự báo về thị trường crypto, tức là thị trường tiền mã hóa, sẽ vẫn biến động rất mạnh thông qua sự biến động của đồng Bitcoin là rất không ổn định. Và trong năm tôi dự báo là có thể sẽ có một hoặc hai ngân hàng trung ương lớn trên thế giới sẽ thử nghiệm đưa ra đồng tiền số của họ đưa vào thị trường. Như vậy, sắp tới thị trường tiền mã hóa sẽ có những thay đổi mang tính cơ bản. Và đặc biệt chúng ta cần lưu tâm đến các quy định, các luật lệ sắp ra để quản lý thị trường này. Lâu nay thị trường này không được quản lý đầy đủ, cho nên là biến động rất nguy hiểm đối với các nhà đầu tư. Chúc tất cả các bạn mạnh khỏe trong năm mới và kinh doanh có lợi nhuận. Và ngày mai sẽ là một ngày khác. Vâng, xin cảm ơn ông Trần Khắc Minh đã chia sẻ những đánh giá cũng như những phân tích cùng các quý vị khán giả. Và thưa quý vị và các bạn, chương trình Tài chính quốc tế cuối tuần xin kính chúc quý vị và các bạn có một năm Nhâm Dần 2022 rực rỡ, gặp nhiều may mắn, an khang, thịnh vượng và nhất là sẽ có những quyết định đầu tư thật đúng đắn trong năm nay. Chúng tôi xin phép khép lại chương trình và hẹn gặp lại quý vị vào thứ Hai tuần sau để chúng ta cùng tiếp tục theo dõi và đưa ra những dự báo về thị trường tài chính quốc tế nhé. Xin cảm ơn các bạn. Các bạn có thể đưa ra những câu hỏi, chủ đề mà các bạn quan tâm ngay dưới phần comment video hoặc trên trang Facebook của ông Trần Khắc Minh. Ngoài ra, hòm thư trần-khắc-minh.tcqt@gmail.com cũng luôn hoạt động để nhận những thắc mắc đến từ các bạn. Những câu hỏi, chủ đề được đề xuất bởi các bạn sẽ được ông Trần Khắc Minh giải đáp trong các số tài chính quốc tế tiếp theo. Nếu quý vị quan tâm và muốn được cập nhật, theo dõi những tin tức mới nhất từ chúng tôi, xin mời quý vị hãy bấm vào đăng ký theo dõi kênh YouTube Trần Khắc Minh, bấm subscribe và chọn. Sau khi đăng ký theo dõi kênh, các bạn hãy nhớ bấm vào biểu tượng hình chuông ngay cạnh nút đăng ký theo dõi, chọn thông báo cho tất cả để sau đó YouTube sẽ gửi cho các bạn những tin nhắn cập nhật ngay khi mà chúng tôi đăng những video cũng như là tin tức mới.